Cách thành phố Buôn Ma Thuột hơn 50 km về phía nam, Hồ Lắc là một thắng cảnh đẹp nổi tiếng của khu vực Tây Nguyên. Được bao bọc bởi khu rừng nguyên sinh xanh mát và những dãy núi cao nên mặt nước hồ luôn xanh phẳng lặng. Dạo chơi trên hồ bằng thuyền độc mộc hay cưỡi voi lội qua hồ là những trải nghiệm hấp dẫn không nên bỏ qua khi ghé thăm nơi đây. Thời điểm cuối năm, khi hoa dã quỳ khoe sắc rực rỡ trên các nẻo đường Tây Nguyên, đó là thời điểm thích hợp để du khách tới thăm và chiêm ngưỡng vẻ đẹp của Hồ Lắc. Tiana, thành viên của TNG Holdings Việt Nam.